Ấy, một con rào sát á. Trai xăm đi phía trái nó sẽ trai rồi. Nhưng mà bóc lại sao đâu. Bỏ bộ tật ăn đấy. Hả? Ăn đấy, ăn. Rồi đã không? Vô sao? Ăn bên đây đã. Người này giống ngoài không có ai hết. Cũng 5 giờ mấy. Ủa gần 5 giờ. Mới thăm đó mai tới. Lẩu. Lẩu bá băm, lẩu mãn. Trời ơi, còn anh ba vậy? Hả? Còn anh ba chuyên tra đó. Mua chụp pi vậy? Con rào sát á. Trai xăm đi phía trái nó sẽ trai rồi. Nhưng mà bóc lại sao đâu. Bỏ bộ tật ăn đấy. Hả? Ăn đấy, ăn. Rồi đã không? Vô sao? Chính là ăn bên đây đạo. Chồng mày nói đấy. Mà cô cho ba mà cái lố rồi. Hả? Một cây như vậy được, một bụi như vậy được mấy ký? Bụi này chạy vô cụ ngâm là chạy vô 2 ký ạ. Ăn 3 người không hết đâu bụi. Vậy ông em mà được 7-8 ngàn vậy ông nguyên miếng này cũng bộn bạc rồi. Hả? Được 8 ngàn cả. Chục. Lọ đó. Mà rôn nướng ban mát. 600 mấy vậy đó. Cua xôm mà. Từ đây qua đây tới đây nữa. Cái này là khoai từ nè. Cái này là khoai từ. Nó chục vậy nữa. Giờ bọc đã không đâu. Giờ sao? Át nè bọc. Ba cụ đó người ăn xỉu luôn. Cái này ăn người củ bự này ăn là thấy được rồi. Anh này mà anh có phi con này. Nè. Ăn công 3. Cái rộng đó đó. Công 3. Được chiều ra chiều ngang nó có đường cong. Cứ lên đào lai rai nha. Rai. Mỗi người ta chơi cho rau đang Covid tuổi chồng môn cũng tại Covid đâu có mua bán gì nữa đâu. Quả sẽ cho nó sụp máy bình thường. Sụp máy bỏ nó sẽ tới sụp máy. Có lẽ một con nó đâu xa, có lẽ một cái ấy đâu. Em một đợt sẽ đánh nhau treo tới tháo. Lan đầu tiết là tổ thùng lan đấy tiết đây một con tôi là lúc con nó mình món tiền. Ba cái đồ này là của mình trồng ở đây là nếu mà không qua bên Campuchia là không có giá. Rồi xây tốt nó sẽ ấy vô đúng. Mua cầm nọt đúng. Còn bánh đó. Tụ mày muốn ai trong vô bài từ nắng ta đòi chọn lắm. Cái bánh giờ ăn trong cái thằng không chọn từ.
nhưng con cũng đang thu hoạch của thằng góc xoay cái tối này. Mùa này thu hoạch sẽ thu hoạch khoai cỡ nửa tháng nữa là bắt đầu thu hoạch lúa này, cái này là lúa này. Về giờ mình chạy trở ra lại tụi anh muốn đó nó tụi muốn đó. đưa nắng qua dòng sông quê đưa tiếng bao người tháng năm mong chờ bên cũ người.